Vô anh em. Come on baby. Má, nhạc hay đó. Vô thử xíu thôi. 15-20 phút rồi ra. Tại tôi trai hát mấy game này phải chơi ban đêm. Coi. Ui, anh đẹp đó. Ô, coi cái súng nè. Đã búng lại. Mà cách nhắm này không thích cho lắm. Cách nhắm này khó bắn. Từ từ xíu vô coi độ coi option nha các bạn. Video mình đang xài con gạt GTX 1010 Ti. Bộ 1050 thường chứ. 2K. Đúng, anh lên được 144 hẹn nè Khương. Xài màn hình bên kia 144. Nó nhận luôn con màn hình nè. Toàn bộ nó đang để bên dưới. Nhằm cái thế giới này lên này. Bài video setting. Go go go. Không, lên 2K thì nó đi được khoảng 40 khung hình giây à. Để xuống Full HD đi chứ vậy sao chơi. Thôi xuống Full HD đi. Full HD 144 Hz. 143,85 Hz. Chịu được. Ok. Full HD là lên được khoảng 50 khung hình giây. Hit shot. Nhiệm vụ là gì đây? Không thấy web gì hết vậy. Đi lựu đạn. Làm gì ở đây? Ủa bồ. Nằm xuống lúc nào ta? Thằng chôn là ngồi. Hit. Rồi là chọn lựu đạn. Hit. Đi. Nó rờ được gì nữa. Hit. Đi, núp. Ê, bị đốt. Rồi chết. Sinh năm 1885, mất năm 1918. Là bao nhiêu tuổi ta? Tướng mày đã nè. Come on baby, ở đây mấy con. Bố canh hết. Hit shot này. Mười 27. Bắn như siêu nhân vậy trời. Trời, có chiếc khinh khí cầu nữa chứ. Gì đây? Shotgun.
Bộ này bộ mình. Con shotgun đã thiệt. Hứ. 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 Hết đạn, hết đạn. Bỏ em mấy anh ơi, em sai rồi. Mày. Gì vậy? Phun lửa đâu vậy? Đi bồ, lộn, sorry. Mày. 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 Đi bồ, sorry. Có máu anh em ơi. Mày hả bự. Mày hả bự. Thằng phun lửa trâu vải. Là sao đi ra sau lưng nó. Đó mới là vấn đề. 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 Nó nổ kìa. Bùm. Không lên anh em. Mày. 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 Ê, bỏ đi, bỏ đi, bỏ đi. Đâu vậy, đâu vậy? Mừ. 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 Lúc sắp chết cái nó slow motion rồi lụm nụ. Henry Armstrong sinh năm 1982 mất năm 1918. Changed the shape of the war overnight. Luckily, they were mostly on our side. Mostly. Ồ, như được vô xe tăng. Ánh sáng nó hơi ảo ảo xíu. Chờ phun lửa kìa. Đấy rồi. Ủa, phải bắn đó không? Đó giống bộ mình mà. Máy bay kìa, kịch cái cầu. Mày hả bự. Mừ hả bảy. Ủa cái súng nhỏ bắn sao quên rồi. Tôi phải là zoom vô mà. Hay quá bạn ơi. Hứa. Mày hả bưởi. Núp hả mày. Mày hả bưởi. Tiến lên anh em, tiến lên, tiến lên. Chạy. Chạy. Bắn sập tường luôn. Nó kêu bắn cái gì vậy? Bắn cái vách tường. Cái thằng nhìn hồng hố vãi. Fire anything that moves. Đứt xích rồi. Rồi hy sinh luôn. Mấy pha này còn được khoảng 39 frame. Càng này cũng không được mạnh lắm ha. Đi, có khói độc, có khói độc.
Súng này súng gì đây, xong cho nhắm hết vậy. Quét là gì? Cái web. Bắn đồng đội tao hả mày? Đừng bắn em mấy anh ơi, tha em. Rồi xong. Đó, thích cái này nè, súng nhắm nè. Mày. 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 Ủa, dính tay không được hả? Mới bắn được 2 viên súng nhắm. Hello. They push, We push. we push. Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the Chỉ clouds có đàn ông mới là hạnh phúc cho nhau. to the world beyond the war, Vâng, và anh ấy buông súng để bắn nữa. just out of reach. Cùng nhau tìm chỗ vui vẻ cái nào. The war is the world, and the world is the war. But behind every gun sight is a human being. We are those people. We are the jaded, and we are the naive. We are the honorable and the criminal. Trời, chặt We kìa. are the bound for legend and the lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories. Một coi phim gì hả mày? Bậy bạ quá nha. As the old empires struggled to assert themselves, So much the to- entire world was caught in an inevitable cataclysm. The war covered the globe. Old empires and new worlds. Old ways and new ideas. Này là nhiều cái chiến All of trường để chọn hả? mankind fought. 100 big ideas marched off into the war to end all Không, nhưng mà wars. ở đây là anh thấy nó cho chọn It nè. was Ví dụ như là consuming us all. số 1 đi thì chiến trường này em chọn nè, từng nấc lên nè. Em có thể đánh nhiều chiến trường khác nhau trước, nhất thiết phải đi đâu một cái trong mình. Ví dụ đây lên biển nè. Này đánh trong rừng. Ok, mình thích gái. Quân In cái the này đi. deserts of Arabia, an insurgency war was raging years before I got to France. No, come on, come on. Come on girl. Mùa xuân năm 1918. Phải. Vỗ tay nó mới đỉnh. Trận đánh này ở vùng đó, vùng sa mạc. Anh thích hệ thống nhắm giống vậy nè. The Arabian Desert, a vast ocean of drifting sands and scorched, sun-baked rocks.
Beneath these endless dunes, oil, the lifeblood of our new mechanical century. For more than 400 years, the Ottoman Empire has ruled these lands, controlling all of the Ottoman development. Empire. But the Cái khúc này không qua được, bắt buộc phải xem. Chỉ có nhập được code console nữa nè. small bands of Bedouin rebels have united to overthrow the Xin má empire. tiền được không ta? They strike without warning and Xin má then súng mất vanish tử cái hàng. into the desert. Mất tử đạn, mất tử súng. Fighting alongside them is a lone British officer whose exploits have earned him wide renown. The world has taken to calling this man Lawrence of Arabia. Arabia. Nothing in writing. In the desert, you rely on good planning, but you also hope for a dash of luck. And luck was with us when we learned of a recently derailed Ottoman Coi cảnh train vách đá giống thật carrying a không? most interesting piece of cargo. Coi ra Khương. A small patrol had joined the Ottomans who survived the crash. Together, they guarded the wreckage and waited for Thời này mà reinforcements. ống nhòm nó cũng hiện đại quá ha. Nhòm xong còn đo được mét nè, xong rồi biết được thằng đó làm nhiệm vụ gì. Hiện đại bóng lại. Ok, cô ép à. Nghề đi ám sát ta. Ủa đi ám sát gì mà trời sáng trưng vậy? Cho có cái dao không làm gì ăn. A lone fighter What has the fuck? just one advantage over a large Đi enemy. có con ngựa. Only fighter. See. Cửa hết. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Đánh chục thằng. Làm sao giết này? Cái này nó ảo quá à. Đứng trước mặt nó luôn, đi quay lại luôn không thấy. chế độ hot hot lên là display. Cry havoc. Mày hả bự? Slip the dog. Học quyết mày nè con. Một mạng. Lấy con ngựa rồi chạy đi đâu? Thì có súng, có súng, có súng. Đó. Ủa rồi cái dao tôi đâu? Tự nhiên lấy cái súng mà mất cái dao của tôi. Không, mất cái dao luôn rồi. Mất được fuck. Không có cái dao sao tôi đi thọc quyết người ta. Đi. Ghê vậy. Bình tĩnh mấy anh ơi. Em là con gái. Mày nghĩ mày là ai hả? Bắn bố mày. Bắn chị mày hả con? Quên bắn chị chứ không phải bắn bố. Đùa với chị à? Nè, anh thích cái nòng nhắm giống vậy nè. Hay quá chị ơi. Đi, bậy rồi, bậy bỏ. Em trai rồi. Còn một thằng hả? Nhảy.
gì đây? Sắp hết đạn rồi, còn có 82 viên. Tôi đây làm gì nhỉ? Có gì để tham quan? Lấy được cuốn tài liệu. Có ai biết chữ Ả Rập không? Rồi bị bắt mẹ nó rồi. Hello. We would be fast enough to catch you here, did you? Lawrence of Arabia. Đu chơi bồn. Nhỏ nó cứ như thật. Chết hết. Rồi còn mình tướng quân. Actually, Thật ra rather depending on it. Hello. hết biết dịch luôn. Biết được đúng câu đó. This is very clever. Mày đùa với chị à? Now the hunter becomes the hunted. So who might be? How enchanting you are, my dear. Mày hả bự? Show you enchanting. If it weren't for you, I'd be free. Free, is it? You'll be free when you're dead. And I'm happy to tell you, the Empire intends to grant you all this freedom very soon. Đúng. Even now, an engine of destruction scours this desert, obliterating your allies, your families, your homes. Thì Soon there will be bắn kìa. nowhere to run, nowhere to hide. Soon all that you know, and all that you love, will be ashes. You will all be free. I love cái này. Rồi xong. You animal! Zara, Now I understand that you would like nothing more than to strip the Ở đất nước này mà trắng dữ vậy ta. and send him off into the desert naked to die. Chắc là xài kem chống nắng. Think about it. I'm sorry. My friend here, she can be a little brusque. You're going to tell me how to lie to your train, so we can lure it into a trap and destroy it. impossible. To even begin to talk to that train, you would need an entire book of communication codes. Oh, like this one. You can never stop the progress of machines. One day, the whole world will take your lands and the precious black gold beneath its sands. We shall see, my friend. Of course, obtaining the code book was not enough. To destroy Các return, checkpoint, control, and play. Game ending. This Iron Dragon, this Canavar, as the Ottomans have named it, we had to send it 3 encrypted messages telling it to stand down. There were Ottoman outposts scattered along the railroad tracks. The commanders there carried high priority message capsules. We had to use Ồ, those lúc đó được to thư send chi bồ our câu. Infiltrating the village wouldn't be easy. A full detachment of Ottoman soldiers had occupied it. The Ottomans had chosen an isolated location for their desert outpost. It seemed lightly defended. It was also well stocked with arms and equipment. The ancient ruins were all that remained of a civilization now lost to time. The Ottoman Empire brought in the modern world with a host of armored vehicles and field guns. Tăng mini. 3 commanders to eliminate, 3 personal message capsules to be stolen, and then sent with our false orders. How Zara tackled this dangerous and audacious mission was up to her. Tám hai viên đạn. Ở đây.
treasured their horses, and in return, those animals granted their riders unparalleled speed and mobility. 7 giờ rồi, bấm lộn nút giờ. Có lốc xoáy nữa nè. Ngon. Có thêm đạn. Này quan sát xíu rồi đó. Shut up, bitch. Phải chạy được chiếc xe này không ta? Dạ, cho chiếc xe vẫn cho chạy. Rồi buổi nào đi nữa. Thằng nào trong chiếc xe vậy? Khốn nạn. Giỡn với bố hả con? Bố ghét mày rồi. Làm sao vô trong chiếc xe đây? Sao bắn vô tới trong được? Mở cửa được. Bom cái gì không? Con lú ra nó bắn rồi chết sao? Có cái lựu đạn mà chọi sao vô được? Nó chạy luôn rồi. Nổ nổi chiếc xe người ta. Đó, mày hả mày? Chưa đây mày. Sợ chó mà. Trái vậy mà nó không ra luôn kìa. Ném chạy phía sau. Nó lưu đạn rồi. Đủ. Liều mạng ra luôn. Bắn tao đi mày. Ê, nó bắn thiệt kìa. Nó không xi nhê. Có kiểu chuyến được không? Không, cái nóc nhà cái nè nó còn cái buồng bên trong nè. Không mở cửa được vô. Hao tài mày quá, bỏ mày đi.
Ê. Ê. Tiếp sọt này chó, tiếp sọt này chó, tiếp sọt này chó. Trời, nó cài kìa. Bỏ đi anh ơi. Bỏ đi mà. Để hồi máu. Ủa này có hồi máu. Chọt. Cha mày ngồi trong xe đi con. Làm sao giết nó ta? Làm sao giết nó Khương? Em chưa chơi đó. Đi. Gì đây? Con này nhỏ nó ôm theo súng thì phải. Có gì hết. Có được hết cái súng. Thôi bỏ đi. Bỏ đi. Cái này ngon hơn. Này là gì? Giỏi ha. Sao bỏ cái này lấy về lại kia. Này ngon hơn. Quét. Ý. Cái sọt mà không chết mới ghê chứ. Ê bỏ đi. Chơi bắn súng máy hay chơi với mày? Ê súng lửa. Ghê vậy là đâu mà bắn như đúng rồi. Nói cái tiếng gì? Đù mới nhảy xuống luôn vậy cha. Gì vậy ta? À là lượng chip này. Được đóng cửa lại cái không bị theo dõi nữa. Đã gì?
cái web. Được bộ câu chắc đem nướng quá. Đến thứ ba. A single order wouldn't be enough. Ottoman protocol Nghe nói gì có Việt Nam nữa kìa. to be received in triplicate before the Ý bậy bậy. Cho tôi đi đường khác giùm cái. Thì bả hết sức rồi. Nướng mà đụng miệng chó. Ở đâu? Kỳ á. Súng gì kỳ á. Súng như súng mũ á. Đi bang như chỗ không người luôn đó ghê. Mấy chiếc xe nãy nổ xong rồi còn bắn được nữa chứ. Thứ gì? Thì nãy đó luyện 2 giấy lô đạn nổ cháy lửa lum la hết, chạy ngang qua đó nó bắn mình. Đủ chẳng đẹp quá mày. Cảnh đẹp. Nó mới coi. Leo xuống rồi, leo xuống nữa ngắm trăng cái coi. Được, Đó, thấy chưa? Đổi xuống nè, đó, xuống này ngắm đẹp hơn nè. Đó, thấy chưa? Trời, hơi bị dữ á. Ồ, rút dao luôn nè. Mày giấu ngựa vô để chết ngựa. Mà đâu, mà đừng quen nữa. Thiệt mà thì đừng quen nữa. Đồ tao chạy trước mặt nó luôn mà nó cũng không thấy tao nữa. What the fuck? Súng này còn có mấy viên. Không, cái súng này nó ngon đúng không? Mấy cái súng có mấy đạn của bọn. Hết rồi hả? Chỗ thủ của mấy thằng vậy thôi hả? Cái cát. Đi, có cái chỗ đi xuống lấy đạn. Nên làm cái web vào đây nó chạy xuống lấy đạn. Xe mà tưởng cái đèn. Bắn cây nhỏ xíu à. Có đồ luôn. Đừng có cái gì đó. Rồi, xong web rồi. Đúng rồi. Bình tĩnh đi mà. Trời ơi. Lấy đạn cái này.
Ê, tôi mua vậy thôi. chỉnh 50% rồi, sáng quá nhìn nó không giống thực tế. Giá rồi. Đã nè. Thích rồi đó, chỉ thích bắn súng ngắn thôi. Bây giờ là bắn tiếp. Cái này phải nằm xuống bắn mới được nữa. Không bắn sắp lá cà được đúng không? Có cái này là đủ rồi. Để đổi lại cái kia. Đi luôn. We were putting a great deal of trust in Zara's capabilities, but I had complete Cái gì confidence lấy that hết she thì ta. would Ủa carry sao giờ sao đi ra? Chơi kỳ vậy? Đóng cửa của tôi. Có tiếng mà. Có tiếng gì nó đen chị. Để web như là con show. Các bạn có thể đổi LED Prime camera. Travel. Này coi bộ khó nhằn. Cái súng nhắm là hit đó. Không, má bắn lộn thằng rớt xuống con lửa. Mẹ, bắn xuống tối ở xa hơn. Mày hả mày? Hay vồn. Đi, sao vậy? Que. Trời má, chiếc xe tăng luôn mới ghê chứ. Thôi thua. Rút. Rút qua hướng khác bắn nó tiếp.
thiệt chứ. Có nhạc. Bây giờ. Đi chiếc xe tăng. À. Chắc phải lẻn qua đi đường vòng. Chiếc xe tăng nó thời chơi. Tìm cách gì bị chúng lăng hết rồi. Ủa, này phải mình chống tăng không? Bảy rồi. Ây da, má giật mình. Ây da. Ây da. Que chiếc xe tăng. Rồi thấy nó.
Chết rồi. Vô. Thi con mỡ nó sinh rồi. Bye bye. Chuyển sang liên minh thôi. Quyết